All right, we got a 98 Camry with the P071 code. Basically, the system is running too lean, and the computer has to compensate. Our long-term fuel trim is about 10, and we're only at 87,000 miles with no timing belt job ever. So we come over here and we can see that we have a leak on the intake hose here. So we're going to hear that RPM is running, and once I shoot in this chem tool, it should increase in sound. Nhưng giờ chúng ta cái RPM chúng xịt lên nó có khác không? Nó đang quay 1000 hay 800 á. Nó đang bình thường. Ok, nhớ cái số đó nha. Giúp xịt cái cho nó cái chậm nó có khác không? Dũng nghe nó có khác nhiều hả? Ok. Ok, bây giờ Dũng nghĩ bây giờ á, cái máy vi tính á, nó tự động nó đang sửa rồi. Nó đang sửa dư xăng vô thêm nữa rồi. Bởi Dũng xịt vô nó không có thắt nhiều. Mình phải giật cái bình ắc quy ra đó, ghim lại á, nó quên hết rồi đó. Thì nó giống như số 0 đó, nó giống như nghĩ là cái máy mang máy tinh á. Thì là nó mới có thể mất cái AC để cầm lên nha. Đó, chạy rồi đó. Nó khác rồi đó. Khác rồi. Yeah. Thì lúc mà xe chính chạy á, nó rung á, cái đó mới mở ra nhiều nữa. Lúc mà nó rồ gai lên là cái ống nó rung lên rồi giờ nó vô. Cái máy này giật qua giật lại á, thì cái cục đó nó bít bự ra nữa. Bự nhanh ra. Yeah. Bởi vì nó theo. Yeah. Ok rồi xong rồi. Thì bây giờ chúng đang coi vacuum disc khác chỗ nào khác không nữa. Cái hình của vacuum disc là ở đây nè. Cái gì mà cái ống này nó chạy là chạy của vacuum nè. Vậy mấy cái thằng test móc nó không thấy giỏi cho nó. Cái job của nó không phải là chứng bệnh cho chính. Test only với test repair nó là khác nhau. Nó không có cần sửa. Nó có cần lấy tiền cũng thôi. Yeah. Nếu mà chính là quay repair đó thì nó phải sửa, nó ăn tiền nó mới chứng bệnh. Cái này là vacuum phải không? Bây giờ ống này ở vacuum nè. Dũng coi mấy cái ống này nè, coi nó có xị ở đâu không? Tại cái ống này mà lâu ngày nó rung á, nó cũng bể nữa. Yeah. Khổ quá, pin nó gãy luôn mà. Hả? Thì vacuum không có lít cái nào á. Nếu mà tôi xịt xăng vô, nếu mà nó lít là nó động xăng nó vô. Tại cái xăng này á là cái xăng này là cái xăng máy mình tính nó không biết. Hút vô một cái á là xăng nó vô direct là cái máy nó lên cao nữa. Nó lên cao. Hả?